in the gender justice world, you guys work a lot about safety plan. What are some safety plans that we should be thinking about? So, I mean, kusati ya le tuan de kalau je chắc khi họ trong chỉ ta lên đó ya de mi tu mi nhỏ the reason why cái những hài if it's not signed by a judge nên je nên je com bộ ya le có chỉ ta khi that's why Liam tu mi tu ấy nếu mua chỉ xong đó na lấy chỉ mua họ judge a signature na that's not nên tên nên chỉ cái til ta cả lọp in Minnesota là it's very important. Chỉ ta lên đấy giờ thì có giấy tôi năng có một final orders of deportation. Ta chỉ nói như vậy situations very unsafe for you. Giờ chỉ tôi take cái ba một cho công hộ. Thì chỉ ta lên đấy giờ thì có giấy tôi citizen á, chính trai, cú sa thì lúc tới trả thì lúc mù protest là giờ chỉ tôi mù vì lý do đó họ thì Alex Serene là cho nó tới chỉ cho là tôi thiệt lúc số mà món là lúc chị một tí thái đâu yêu một protest đâu yêu tới giờ là tôi là thoát sự tôi cho yêu cho năng yêu cho tôi sợ chị một thiệt giờ thì cái citizen do not be afraid because what this administration is trying to do is to make us afraid. So I would say that if you assess yourself and you're not the targeted, that it's important that you go and make some assessment to see if you are a target. You có more health issues, you có more they they có more đôi you more they mình đâu có you don't do that. But I'm urging Hmong people not to stay in their house. Giờ thì có tôi nhóm bị Minnesota nó có nhóm Jason á, có cho lại chúng một tế mình đã chỉ. That she giờ thì có sai hiểu lúc đấy từ everybody's in the street but you and they're really targeting your own people. Then I would say I would encourage people to be out in the streets, to be spoken, to be outspoken. Cho cô họ cứ bắt đầu cho họ we will list some of them and so me là hu sự tôi muốn support ha support sẽ lại bao ha ta me tao sáng tao tế mình tao kỹ bán lắm chỉ tế mình này tao kỹ bán lắm chỉ giờ ta lúc trước nó miền Tây muốn ta làm muốn nhiều mà rồi nó hay chủ kế cho nhị ta thế bằng chế chỉ tao cho cô họ là nó mua nhà mình chỉ lúc bán mình cho nên cho tụi ha so try to lean other organizations that can help you. You don't have to be you don't have to do this alone and you don't have to take on the burden yourself. It's not shameful to ask for help when your community is traumatized and you're living in distress. And don't isolate yourself is what I'm hearing you say, right? When you isolate yourself, you don't understand what is happening out there, who your allies are, the many ways that you can support what's going on in the streets. You don't have to be in the street. You can help do a lot of things, tell your story, record your stories. Some of the stories are very powerful. And so, ola hola tao, gusang, you know, ko pe cho nó cho ua kupu hata, mi shot le tao mo Hmong TV lu ha lu la pe trong sa heng pu pe cho lao lu tham pe le no ha pa pe chủ cho pe cho lo to thang ha vì ta cho lo cho cứ chỉ bao lu mong chỉ bao lu blo ya po cho sa một trong blo te po yo nyo heng la so khó nói khó cứ shot le nyo sa ha Chue Zeng Yang le and then I know I've been out a little bit, not in the big marches, but you have been in some of the big marches. What is that like for you? We would like to see some of that, yeah. Yeah, cũng bỏ thể bé hải ninh mỗi ý hải ninh ngày tất ra mua nó chỉ thổi một protest chỉ trong đi chỉ sát từ trong cái mỗi bé số một我嗰陣度誒猜係啲例如攞係皮質杯頭杯咯，但是要冇做做 protest 啦嘛，已經播係啲，但係就nên做 protest 咯，主要你攞show，依種 news 係啲我攞皮攞皮多攞多地攞多多，或者有就nên做 protest 嘛，因有些種啥十八喺講地攞地台俾攞 community 的就愛生啦về thầu yêu mua cho protest nó mà tiếp mà yêu bỏ cho nên protest cứ cho ai sai tiền nên tôi nó đã chỉ bây chỉ sao cái nên tôi nó nên để nên tôi thì thái bé tất nhiên chỉ nên nè bé cho nên neighbor nó ấy do du hồ bé lu rồi bé sao cái lo nhớ đấy bé sao cái lo nhớ Minnesota nó bé chỉ nên tôi ở chỉ rõ thôi rồi vậy là một protest rồi một tư lên nó cho nên ai nó vậy cho ai vậy là chỉ li chỉ trong xe vì có lời chỉ xã còn nên bỏ thì là chỉ to ba
lu state nó từ thì là cho hơn mà chỉ có ba United States of America nó lựa chọn cho chỉ cho nên du học sinh á thì lựa chỉ li mỗi lựa cho nên bom lo bỏ to còn cho chemical lo ở còn nên kia ở còn nên nong mỗi cái mỏ lựa lo mỗi nên đầu lo mỗi cho nên rubber bullet so to nên chỉ to có to mỏ xin à thì tên đấy mua những happen từ thì ta chỉ cho protest nó mà chuẩn chính là để bé những mù bé ô tô nên bỏ thì những affect bé local community thì bé những case so the issue nó thì bé những xã bé những trong xe thì tận thôi cho nên bé cho neighbor nó to từ trong này rồi to từ đó lên nó thì thái bé thì bé những appreciate nó thì cho nên những xã muốn cho protest nó mà nhưng mỗi cho protest thì Joua Lee thầu Alex Preddy lo Renee rồi to nữa nè thầu một cái protest nữa chỉ cái nhiều dangerous nữa cũng những hành gia lên nữa chỉ chân đó chỉ cho nên xã mu protest nó chỉ to be careful đó chỉ cho nên là những plan protest chỉ strike protest nó chỉ là những plan ổn định là chỉ là để là dùng muốn gì kia ai sẽ ở pay nó là một tổ cái hồi downtown nó đi trả sẽ chỉ tên là những safe door nó chế cũ cho nên xã hội chế cũ cái hai thì dùng một chế chúng tôi sử dụng dùng một đó ít ba dùng đó dùng một đó ít phong nhiều dùng đó dùng ship ba dùng một tính mình chế dùng thế ship ba dùng một chế dùng chúng tôi pay attention hay thì mua off exit cũ tới tôi do một tính mình ai lo thôi nên lo pay lo cũ dùng mua off pay cái exit cũ kia tôi cũ thế escape tôi dùng chúng tôi chia nên bỏ để dùng nhắc có từ theoอยู่จุด plan ให้เตียอยู่ปอให้เตียมั่วจะไอ้สีเจนเราปุรีเราตัวเราอยู่จอจะเนี่ย gas bomb ตั้งแต่จะอยู่จุดเขียวก็จะเรายิ่ง danger เสียนะจะอีเจ้า protester จะเรายังบ้ามั่วจะ mask เลยแต่ชีสิ่งที่จะจำได้กี่จะอยู่มั่ว protest อี all ไปจนจะอยู่ยิ่ง afford จุดตั้งแต่นะจะอยู่จุด be careful อยู่ปอเตียเราไปอยู่นั่นเดี๋ยวจะอยู่จุดจะเสียเตีย not dangerous เท่าเราก็อยู่กูยtựกูยมุchếเลยliên đó những ok thếกูยังว่าจะเขาเลยnó tao nên go chỉ không tự nó nữa and I've been to many protests protesting is your right họ lúc tới chơi mi nó lỡ trả lúc tới chơi mi nó vì hay tiền lỡ chỉ sao có England đó chính là control lỡ mua cho chạy hay tiền có gì từ protester có một tàu cho ai tua bỏ đó có cho ai tua gas bomb đó có these are the police these are the ICE agents. So I would say that one of the things that you could ask and help out is to tell your legislators, to tell your elected officials, that you should not do that to the community. So being protect break to king in there it's too dangerous for you, definitely do not go. But at the end of the day, tu tư mu chờ mu thổ trốn tu mu can tu là có chia mùi có thể cú sắm mùi cả là tua bỏ rồi cú. You know, you're going because you're protesting against what's not right. The other thing I was gonna say is that có ấy tu nâng nè, có bỏ là tôi cho ấy tu mình nhột tu ấy chỉ xong nữa nè, có chỉ nâng có chỉ mua lúc xia hay thì đợi ở chỉ yêu là I have to stand up and I have to say something. Có bỏ là cho trong lì là tờ nên nãy nên lúc đi lưu underwear thế nên chỉ mua cho nè, có chỉ ấy tu these are the kind of things that you show high. Yes, we don't want you to be in dangerous situation, but it is not your fault that you're in the streets protesting. And the last thing I want to say is that these tactics in the United States is not new. Bây bỏ cho là do na là fight for like your rights there. Bí xả lý là mỗi George Floyd tua cái hôm Minneapolis nó na. Cho do là tua protest thôn đó bé mà nhỏ là là cho li nó là cho cho cars nó là cho li nó là bố là lúc government nó ít sự in đó là nè là cho peacefully protest là mà gas bombs đó là cho protest cứ một cha là mua cho weapons nó cho tổ cơ nè. It is not on us as protesters and as people who see injustice to make sure that violence isn't enacted on us. It is the people who control the government, control the police, control ICE. It is their responsibility to say to their weaponized task force to not use force and to use weapons on peaceful protesters. We don't have nothing. We have our damn signs. So if anybody's going to tell, it's the mayor, it's the governor, it is the president, it is your responsibility to tell your soldiers not to
shoot on unarmed protesters. Mỗi chút trong tự nhiên hay thì chỉ sau một protest việc có protest chỉ ba đó chỉ nó đó là you một cái you bảo hay thì protest nhớ tới chúng mình cái mà nhưng ba thì tiền nó you một cái đó you mỗi you xóa cho lên họ chỉ có chính là oppressor cho lên chỉ nhưng you ba in the long run chỉ bây giờ bảo hay thì bây giờ đâu tụi đi cho phá tụi một protest ở bên nu Friday nó na nhưng oppressor cho lu government chỉ là nhưng lính bảo mình gì chỉ bảo đâu lo nhưng bảo mình gì nhưng ba na cho nên hay thì là chỉ sao một protest nhưng ok protest ít cho nhưng sao một nhưng dòng ít cho chỉ sao một là ok you sao ba lử ya vậy rồi nhưng ok thế mua đồ tuổi rồi những bà thì mua chân chai rồi chỉ mua tala rồi chỉ mua rau mỏ tại chế nó chỉ mua bà thì cũng mà mua bà có nhiều rau mỏ tôi deliver cho có chế mua đồ tuổi những lo organize ship bà hoặc mutual aid nó chế do hay thì mi cả đó ya lừa hay nên theo mong lo sau đó những sĩ công ty hay thì cho nên tư cho em chân chai tại chế chỉ mua rau mỏ tại chế bé mà mua bà thì cái nên đồ này rau mỏ lo lấy trả bé rồi cho mỏ một cho lo chế theo mua cho nên hay thì you who poli ba you chỉ to na ta chỉ những một cho neighbor nó to là những xã ba là công ty là holy responders là patrol cái là mà volunteer là chỉ hỏi mu trả là sẽ bộ mua ice chỉ là những care cho neighbor bỏ thì ice cho nó này chúng to be careful nó là một cho neighbor những sai là bỏ lại cho neighbor lúc chạy là bỏ thì là neighbor nên đủ họ chạy là những sai là neighbor chạy do là bỏ ice chỉ là khu cho neighbor hay thì be careful nó dùng cái cục bỏi lúc cháy nó giật giở nữa về ta chỉ nói mà thực tế bên hải ninh mong những chân ra mua chỉ đó là hải ninh thảm đau nó ta chỉ nói ít có time chính thôi là chỉ số ra mua lại chúng tôi cho you cho neighbor thả lấy cho hải ninh lo you cho hải lưu mong bộ cha chỉ cho hải lưu mi cam bộ cha thế là nhưng chúng tôi try đó là tại để bên những try ai sinh tồn thì bây giờ nên theo nên ba bé nên sai ba sai bé lúc chế cho nên bỏ thì lúc chế giờ nhon đó lo nên ba khu khe bé cho nên bỏ thì ai store trong bé chế lo nên tự trong này ba bé theo chế nhưng mà nó đâu tụi này vẫn sắp ba rồi nữa Having cho tôi này cái mong protest giờ tôi này lâu giờ because all like ha which part lulu they care lulu la jong ya she go me sata I think they do have compassion ha boy bang protect be cho refugees immigrants ya vida ha pe sa lu nya mi sta chong mo le no ha na and so they do want to help and they know that they're not at risk or their risk is lower and so they do want to help and so we have to receive that offer of help as well too. I've been to a couple of trainings and so I saw so many megatlo na pena pe cho megatlo cứ chuyện mua chu ke lu la still have a sense of humanity and compassion and I think it's time to ask for support. Thế này cho do leaders na, cái sẽ lo chính trai lo cho immigration status lo suma enter the churches, yeah. So I think that's one, and maybe it's your next door neighbor that you don't trust, but there are a lot of other people in these rapid response groups, and we have a few smaller groups of ethnicity too, including Hmong and others as well too. And so again, I want to emphasize that. And I also want to say one way of supporting each other is to donate to these GoFundMe. There's a couple for the independent reporters and the people that were arrested because of that protest at the church. And these are big leaders, standing up for our rights and liberation. And so I encourage you to donate. You don't have to donate a lot. $1,000 if you want to, but that's another way of supporting your communities now. The reason why Hmong people have to understand why this moment is a teachable moment for us as Hmong Americans and as Hmong refugees is that this country was built on white supremacy. What does that mean? Lúc tế chờ nó là nữ nát thử y hải nâng xí nè. Hải nâng thì hải nâng tờ đơ. Giờ có chỉ hay hải nâng tờ đơ, if you're not white, you're not included in the white supremacy agenda. What is that agenda? It is the Trump agenda. Có chờ mua nhiêm bộ lý chai, có chờ nát thử nương bộ lý chai là có yếm mong nè.
chỉ nữ chỉ nát thì có giờ nữ cho nữ cho thấy cho nữ chỉ nát thì có giờ nữ cho năng nè có chân sơn đó nữ bổ lý cha có trở thì nữ bác của kho business lý nó nữ mà nè cho tàu lý nó có nhiều nữ cho có chịu bự kho chân chén thì white supremacy chỉ nhiều con này có chỉ mi cả đâu này so khi nó nữ kho thì bây giờ mong yêu chữ tổ bảo thì lúc đấy chờ that's built on white supremacy is not built for you khi nó nữ kho chân chén hơn vì lý cha Renee good thì lời cho nói lời tới đó là họ thì một của lúc năng cho một tí thầy it's because they understand the value of this administration that somebody that looks like you is not valuable to them lời cho năng kia sự lời cho năng sum ma một bát tí thầy con à this is so important the other important teachable moment is that tao cú ít sự hay đó nè thì lời cho đu ô li cha đó lời sai hiểu lời bát thơ lời vì li cha đó họ they understand white supremacy does not include them white supremacy does not value people who look like them we look like them we're closer to blackness than we are closer to whiteness and yeah thì lời cho đu lời tờ trả thế lời protest against the killing and the inhumane treatment of their people you should be supporting that vì lý cha because white supremacy does not include you lời chỉ nát thử có lời chỉ sai thì có món nông nghề có chỗ món nhiều một cha là có chia lời cho năng nè so chúa có nhớ lúc tới trời nó chỉ một con đời con value behind lời sang lúc tới trời nó cho đỡ nè lời tôi sang lúc tới trời nó là sang with that understanding thì chúa có chỉ năng đỡ gì có chỉ value bộ đồ lời còn nó như thế có chỉnh chén hơn the other thing is the way that ICE has been treating you all in Minnesota bây giờ tôi sáng đầu tôi là I'm from Wisconsin, it's part-time here in Minnesota. Tại bây giờ no, it's not about pushing ICE out of Minnesota. Nếu chỉ có tiền nếu有主动 stop ICE nó nữa, có ICE leave nữa. No, nếu有主动tiền chỉ不摸 ICE vì lý cha. Nếu có nước tới Minnesota, chỉ nếu chỉ nước tôi đã Madison, đã Wisconsin, nếu tôi chỉ có tôi đó là fight đã thế lo, có tôi protest đã thế lo. Nếu tôi mua bệnh sử, nếu chấm mong nói chống một lý cha, thế nếu chở nâng hay nâng that's people of color chống với cha. You have to end that ICE terror here so that they don't take another Liam who's 5 years old in Madison or in Milwaukee or in Sacramento. You end it here. So this is so important why Hmong people have to get up and protest and also support other communities of color. I want to add that actually, Lu Van Titano say a bit more to legislators from Montana, from Wisconsin, from several other states. Poto no vi ta poto ka ta pe wole chang vi ta poto prepare ta ta ai sio mo chopo your state na bana. So this is very important. Mi just sa ta your ice the minister get tang la hola. They're going to go from one state to another state, and beja politician announcers are saying they're going to go to blue states. You know, blue states you just take a more progressive, have a more democratic so that's why we are very worried. Other states, but particularly for Southeast Asians and Hmong folks, and based on another thing that bây giờ lâu tôi biết thằng là còn nó cũng khoa bây giờ lâu hắn là thằng bây giờ training bây giờ bây giờ lâu hắn ta but watch tao ta chỉ ta xin nói in November they have the power to do something, and that is their power to vote, and so I was so thrilled to hear that our elders, understand the power of voting, and that hopefully they're going to vote in a way that will get rid of, Trump party or the MAGA Republicans, so that hopefully on our side will be in power. But voting is not enough. We have to hold them accountable. Vote for Trump, you have to hold them accountable that they're hurting your family members, they're hurting your community, and they're hurting you because of that. So we need to hold our leaders accountable. Bây giờ tôi chuẩn bị nói ha, bây community không nói thế nào hay thì ta chỉ nói mà bây shit chế hay thì lu Trump lo, lần du Trump lo, còn đợi chế mua có tính mình lo vì nó có bây shit giá tính đợi chế bây chỉ nhớ có cho issue tiếp theo là thế nào, chế thôi yêu chỉ li commit to ít con political party go xin á chế yêu shit giá shit chế còn đợi sẽ chế yêu chỉ li shit chỉ li sa support ít tu candidate vì nó có yêu sa shit giá đó lụt tu xin á còn đợi chế yêu chỉ nhớ có hay thì tu candidate tu những nhiều party bây thế chỉ tôi cho cá lên đợi chỉ cho
chỉ cho chỉ yêu chỉ hở một chỉ giá chỉ cái hồ internet có sự hồ Facebook có sự vì đó có yêu chỉ đó cỡ tia na chỉ cỡ tia hay tia tụi nên từ yêu lấy giá tia thế bắt tao cũ thế yêu sai news đó nhưng mà cho news để cho sự kia yêu ít cho information mà tránh là chỉ mà tránh na yêu chỉ đó cỡ hay tia cho tụi mà tránh tia yêu bỏ hay tia là lấy giá tia là yêu chỉ đó tránh nên đó đó chị ta chỉ nói chị chưa tia cũ yêu hay trong nên tia chỉ đó vote Democrat nữa của hay trong nên tia nên chỉ tôi xả cho trong hai tia bé bỏ tụi nó từ nhưng cho lịch trả tia bé xả tia tụi nó từ giờ ba bé cho hai nên lịch trả tia chị như thế bỏ thì chúng tôi cho tôi bỏ ba lịch trả. Yeah. Another teachable moment is they join your local politics and national politics. Not that's not there. They just killed a bill that would have given ICE more money. That she your local politicians not need to dollar ta. When they're looking at city budgets, and like they you more budget zito tan lo, you more budget zito ice, more budget zito cho ai tu chang su. Còn nên chang chang hơn này mỗi no chim all in the village. Li cái yang nuôi bé nó là hay hu tan lo te to ba ice ton day le ice to li uli nó tan lo te lunch hai thế le ice target le thế le ba chỉ tao nè họ thầm mua khẩu về hu tan lo shelter in place thế chỉ to họ chẳng chẳng thì at the end li jo hai it's the community that rose up that support that's no nè cho ai mua final orders ai mua chỉ tao có từ cho family in chai lần thứ ba dây jo deliver groceries, ba mua nhà, cho need legal assistance, lo lần thứ ba cho GoFundMe, nó bây giờ này cho tàn lúa, bây giờ này cho institution, no, it's and then nurses and you know, so I think the funding to human services is so important. Yeah. And I think the other pieces are, this is MAGA Republican. It's not your traditional Republican. So I want to say that I think that it's deep-seated hatred and deep-seated white supremacy, right? And so that's why we're here today. I want to point out that to Congressman Emmers, new to introduce that you're denaturalized, naturalized citizen. And he's here in Minnesota. Có chính do you chỉ you take your no you to citizen vì có you to naturalized citizenship. Chỉ you chính tôn trai vì có lấy cho lo tại nó là sao thơ mù có hai tia cho nên tự có citizen you to tới chờ lo chùa you lo tới chờ nó chỉ you to you the citizen lo sao tu còn nó thế còn you chỉ to citizen là thế nó chỉ còn nó có tí mình lo nữa tại nó là chỉ to approve còn lo nữa tại chỉ mua cho nên thơ bé cho nên lo nè bé cho lo tự you rồi thấy chờ kia lo nhớ tới chờ nó là nó nhưng ba thấy chờ mi cảตัวจอเท่าไหร่ยิ่งชีเคเท่านั้นน่ะเจเลยว่า denaturalize นะเจใช้ตัวเดียวอยู่ตัวย้อนเตชนอตัวชิจช่องเลยอยู่ตัวอยู่ใน citizenship more naturalized citizenship เลยสัตว์ดูคนเราเองเลยเที่ยนใดตัวอยู่สายมูต่อมูเตชรอชัวเท่านั้นเจคนเราจึงต้องสัตว์จอจึงต้องใช้เท่านั้น And so we have to start watching the news and using our power to vote. And yes, I cannot tell you to vote for Republicans or Democrats, but I want to say you have to vote for people who care about you, and these people are not going to care about you. And so you have to really pay attention. But more than that, once you vote for them, you have to hold them accountable. So this is my point, right, is that you have to hold them accountable. I want to talk about the police for a little bit. Many people have said, should we call the police when ICE is knocking down our door and threatening us? And the police in St. Paul have said, we cannot intervene in federal activities, right? So you can call us, we can come, but we can't do anything for you. But maybe we can wear our body cam and we can film it for you. Well, thank you very much for doing that. We also have cameras as well too. So this is your decision about whether you're going to call the police or not, but they have already said they can't intervene. Right? We need to start caring about our community, and we have to care for ourselves when no one else can come and rescue us.
you cho net tools more power chapel that she nói chỉ như you look camera chỉ tôi record ít cho mấy you key bu you record chỉ như you right na thế còn nha recording đó mà you ti thái you vì đó có you lời you data là tôi hay thì tôi nằm đau của thân đầy nữa chỉ you to record chỉ you more proof là chỉ you record chỉ on day chỉ record từ you ấy là cho you chơi you mà on day you có recording sơ chỉ mỗi ý à thế hay thì ít cho nên những chỉ cho nhau vừa sổ nó chứ cụ chỉ bảo là lùm không nó tới chỉ cho vừa sổ nó chứ lúc chúa vừa sổ ấy cứ gọi đó mà chứ là chỉ thôi yun chân ba nè cho vừa sổ nó chứ nên bảo là tới chỉ cho vừa sổ nó mà you trong đời you lúc cho đó ấy you một cái tư là you ai sợ thái you cho đó là you cứ đó còn là tu nó chứ là tu những bảo nhóm mình nó sợ nó chứ ai chỉ sợ nó đâu cho bé là chứ sợ rồi những bảo là nó do lần họ nó từ từ hay thì ai cho nó là do lần họ nó như vậy số cho được đó nó chỉ là những用铁thì ai cho có từ lời là một phải trong nó từ là do lần铁do là bá yêu nó chỉ một ở nhà thua nó you thêm một witness một là từ là bá yêu thì bá tôi mình gì chỉ believe bá cho là you cho neighbor bá tôi你nói说了，都到 training 嘅时候，到路太多。lu or evidence cho có nó bên nào so yêu chụp cứ ha chỉ sao tôi yêu mu rong sự họ chỉ bố cho mình một điều bé chỉ bảo là bên nào so họ họ cứ bé hay sao so bé tôi thả tao nhà hiện này rồi bên nào cú sao mua last word cho mấy liền hãy khó sẽ mua là chuyện gì à okay For me I think what's most important at this moment in time is that I want to say I'm against all forms of deportation. I think it's inhumane. Particularly for Southeast Asians and particularly for Hmong people. And as long as I'm alive, I'm going to always fight for the ending of deportations of refugees. And I think that ICE you should stop ICE here so that no other families have to live through this terror. Thì mà bé mong gì tất cả mà bé ít sự nhỏ để nó bé chọn mong gì na đó là do you bố thì mà là hai nên ba lú bé chế bé chỉ nó cỡ hai tia là hai nên ba lú bé chỉ nó ba lú lại tia đó là nó chế ai lo chỉ sợ thôi sợ đời đu hồ nữa chế giờ là do nên Somali lo nên African lo nên mẹ là hai nên lo lấy chỉ sợ thôi lỡ bình đó mà sợ đời xã công ty ok ship ba nữa chế là hai nên xã lo ba bé mong nhưng ba lú bé chỉ tôi cỡ hay tiệt chỉ tôi ba lú lợi theo ba lợi theo bé thằng taoอย่างlà chỉ có lu cỡ ta chỉ nói cú sa ta bé liền mong ya bé lu thằng cho bé cho cái tin này cha mong là bên nào ta bé có relationship Jamaica cái tôi ya po recruit bé lu fight for democracy ya cho tới xong luôn là bên nào bé cho po câu ya câu cho Nazi cú chỉ po fight for democracy bây giờ chúng mình cái thế là bây giờ chúng join rồi là bây giờ lu công tế lu protect democracy nữa lu nó là bớt gì hành bên á giờ bây giờ protect cái democracy nó cho bớt cái bây giờ chắc là muốn nhỏ là cái bây mong yang thao u chỉ mua tế mua chờ nè bên á so họ nói ít họ cái ở chỗ cú sa ham mua sa hành nè hay ta bây giờ mua on the streets là bây giờ chúng bang bây lu community lu thâu bây giờ cho nó cho nó cho ua có bớt sợ là bang protect democracy. This is the time. And I know bé sao cho Trump han lý cho ICE agents ha lý cho agency lu violate bé cho rights na. It's our job, our duty, our responsibility to protect democracy alongside all the people that have been helping and supporting us. And that's our message today. Cho me, so